Mình nghe nói cái hầm này hôm nay mình cũng mới tới đây. Bây giờ mình mới tới luôn là 5 giờ 20 5 giờ 20 chiều. Hầm này cũng rộng lắm ha. Nghe là các cần thủ anh em nào cũng đồn là hầm trò dơi. Đó, mình chạy từ ngoài kia, nó lúc quải mình chạy vô đây, cái đường nó như thế này, đất lông trong lòng vòng quá trời. Ở đây thì nó trồng tràm, tràm dầu gió, nó mới trồng thôi. Rồi bên đây là một cái ha, bên phải một cái, là bên trái một cái ha. Con đường mình đi từ trong đó, mình đi ra tới đây. Đó, đây bên đây một cái, đây cái lớn hơn. Vô tới đây thì nó cùng như đây nó có cái khúc đứt ngang á, khúc đa đứt ngang thì mình đi lại cho anh em xem ha. Đó, khúc đứt ngang này ở đây là cần thủ đâu cũng ra đây câu nhiều lắm, cho nên bãi đâu cũng trống ở đâu, lăn bóng ở đâu nè, thấy không? Đó, cây gác rồi nè, lăn bóng hết. Đó, nước rồi cũng nói chung là cũng chảy ha. Thì không biết, mình không thấy cá lên nha. Ở này mình không thấy cá lên, nhưng mà nghe là các anh em gần thủ ở đồng là hầm dơi dơi này là cá bự không à. Lên cá là 8-90 kg rồi. Mà mình chưa có thấy con nào bự lên hết. Thì giờ thôi mình tới đây mình cũng chuẩn bị ra cần làm mồi rồi ha. Rồi mình quýnh thử ở đây coi. Đêm nay mình quýnh ở đây coi như thế nào ha. Rồi quýnh đây là quýnh đêm luôn nha các bạn. Hai ba cái mà nó thông qua vậy nè. Mình hỏi thăm thì nói cái trong cùng hết nó mới có cá, thì mình vô tới đây nó bít mẹ nó rồi. Mình thấy hai cái nó hai bên rồi, đâu có cái đường nào mà đi chạy vô nữa đâu. Vô trong qua bên đó thì nó bít chịch rồi, không có đường vô nữa. Không biết ở trong đó nó có hầm nữa hay không thì mình không biết ha. Rồi, bắt đầu bây giờ là mình xuống cần nha anh em. Cá ăn nha nè. Chết mẹ tôi. Nữa rồi. Vậy.
Mình quýnh từ 5 giờ chiều hôm qua tới bây giờ nha các bạn. Hôm đó là mình 2 cái và đóng hụt. Các sáng thấy cũng có lên hay ra 1-2 con. Bây giờ là 6 giờ rưỡi sáng. Hôm qua là 5 giờ chiều. 5 giờ mấy. Ngoài đây có 2 cường thủ mới vô đánh nè. Mình giờ mình đánh rải rác mình chia ra. Mình chắc bể đầu rồi nhờ. Từ 5 giờ chiều hôm qua tới nay mà không lên được con nào. Đóng được 2 cái mà nó vuột cuốc rồi. Giờ mình đi ra ngoài 2 cần thủ này ha. 2 cần thủ này mới vô. Giờ mình đến đây mình xem hai anh bạn cần thủ này quýnh này chiến thuật nó như thế nào. Chứ mình quýnh hôm giờ là mình thấy thua. Ồ, chào Chiến Hữu. Quýnh từ chiều hôm qua tới giờ đó. Đóng 2 cái hụt. Đóng 2 cái hụt rồi cái tới giờ không ăn nữa luôn. Bên đó hả? Bên đó đó. Đóng 2 cái hụt quá. Đây, hiện Chiến Hữu cần thủ đang quýnh ở bãi này. Có vô đây quýnh lần nào chưa? Có. Có dính không? Có lên không? Chưa, hôm nay quýnh mì dinh đây nè. Mày dinh không hả? Dạ. Hôm nay thử cái tay có không? Ở cái góc đẳng á, góc đẳng nó có 2 con, lên trong này 1 con, ngoài này 1 con. Lên 2 con. Mà rình hôm giờ bên đây nó không ăn, mà bên đây nó không lên mà nó ăn. Nó đóng 2 cái. Đóng 2 cái hụt. Tức mấy ký. Nói ở trong này nó câu dính cá bự lắm. Câu điên không à? Mà tôi rình hôm giờ không thấy nhúc nhích gì hết. Nó nằm ở bên Lục Bình đó đó. Nằm ở bên đó đó. Mà phải có đường đi qua bển. Có cái cụ đó. Đó đó. Nó là có xuồng đi câu nó được. Phải có đường đi qua bển mới được. Này nó bứt ngang cho đó. Đi không được. Cụ cho ra là nó nằm im nằm chút đó. Đang nắng mồi xuống câu ha, xuống cần. Ở ngoài kia cũng có 2 cần thủ vô nữa kìa. Đang đánh ở ngoài kia. Hầm ngon đã quá, bãi đã nữa, đẹp. Cuối cùng bị bể đầu. Mình đêm hôm khoảng lúc 9 giờ rưỡi mình xảy 2 con tại góc này. Cần lúc đẳng á, mình ngồi đây. Nó đóng 2 cần. Chuông ré mình chạy lại mình đóng hụt trất. Còn con đóng cái xúc cái tay quay. Xúc tay quay rồi cái đâu có quay được. Nắm dây kéo rồi cái xúc luôn. Uổng gì đâu nói. Mình tiếc quá mình đeo tới giờ này luôn đó các bạn ơi. Từ hồi 5 giờ chiều 3 giờ chiều 5 giờ chiều ngày hôm qua mà tới hôm nay là giờ này là 11 giờ rồi. Mình xảy 2 con rồi mình tiếc quá cho nên mình mới đeo giữ vậy đó. Đeo cho đến giờ luôn. Mà nguyên cả đêm rồi xảy rồi cái không ăn lại. Rồi cái nửa ngày hôm nay nữa, không ăn lại luôn. Đẹp, bãi đẹp hết. Bên này thì nó lên con ngay cái phao đỏ đỏ ngoài đó. Nó lên nó lùng đùng đó, mà thả phao thả đó ở dưới đó nó có cái đống trà cho nên mình thả phao đó mà nó cũng không ăn luôn. Ở ngoài kia thì mấy cần thủ kia cũng còn đánh hoài mấy cần thủ đó cũng cá mè dinh.
sinh ở đây nhỏ nhỏ mà chứ không có bự luôn á. Cà phê rồi cũng vừa vừa. Ở cái khu vực này là 3 cái hầm. Mình bên đây một cái, đằng trước đó một cái, bên đây một cái, 3 cái hầm. Rồi có cái đường giữa nó đi chẻ giữa ếch vậy. Vòng để vòng ra lộ 62. Thôi giờ cũng trưa rồi, cuối cùng bể đầu thôi, giờ mình cũng cần về thôi. Đó. Thôi chào anh em, chào các bạn ha. Thì hầm thì đẹp, bãi rất đẹp luôn, đã lắm, nhưng mà bể đầu rất tiếc thiệt luôn. Cuối cùng trắng tay. 5 giờ chiều ngày hôm qua đến 11 giờ ngày hôm sau. Đó, giờ này bể đầu cũng quá. 3 cái hầm sát bên, cá cũng có lên nhưng mà lên ít, lâu lâu lên con bự lắm mà nó không ăn. Rồi thôi chào anh em ha, chào các bạn nha. Rồi.